hơi trễ em chị. That's my Dharma brother from the CTTB, thầy Quả Phong từ Vạn Nguyệt Thành. We became novice monks under Master Shen Hoa at the same time. Chúng tôi xuất gia cùng với ngài cùng một lúc với ngài Thiên Hóa, and so he stayed at the training program for 2 years. Ông đã làm việc ở Vạn Nguyệt Thành 2 năm, and he's very very well liked, rất là được người ta thích. And I was there and not many people liked me. Thầy 4 năm nhưng được, I was there for 4 years and not many people liked me at all. And then so he later left and became ordained under Vietnamese monk. Sau thầy Quả Phong bỏ ra đi dưới trướng đầu quân với một cái hòa thượng người Việt Nam, Trung Quán in Europe. He's quite well known, cũng khá nổi tiếng. And so he had a house in Apple Valley. He sold it last year, about a year ago. He's a lot older now than. And then he traveled for the last year or so in Europe, in Asia and so on. Thầy bán cái nhà của thầy ở đằng Apple Valley cách đây 1 năm. He shouldn't have sold it because it went up in value. It went a lot more after a year. And và đi du lịch bên Âu Châu với Á Châu. And then the family bought a house in Rialto near Fontana for him. So now he's moved back here. Rồi gia đình mua cái nhà ở Rialto, là cái vùng Fontana đó, thì thành thầy phải trở về lại ở đây. He prefers to continue to travel. Ông muốn đi du lịch nhưng bây giờ phải về ở lại cái nhà. And he aged a lot actually for last year or so since I last saw him. Thực ra ông có vẻ già hơn nhiều 1 năm vừa qua. For a man who travels a lot and has a good time in Europe and in Asia, một cái người mà đi chơi khắp Âu Châu với khắp Á Châu, Đài Loan, Việt Nam này nọ, bây giờ già rồi. I mean, at that age, I guess, chắc là cũng tới tuổi rồi. That's what happens when you practice. You stay healthy and younger. Thì bị tu hành đàng hoàng đó thì trẻ được khỏe mạnh và được trẻ trung lâu hơn. Okay? Especially for a person like him who doesn't really practice like we do. Như cái người mà ông tu ở nhà thôi, thành ông không làm gì hết. He really doesn't have to depend on anyone. Không cần phải nhờ vả ai hết. Okay? Không cần phải giúp đỡ ai hết. So therefore he doesn't have to bear the kind of burden that we would bear working with others. Chúng tôi mà hoạt động như vậy phải có cái sự phải trả cái giá hoạt động như vậy. And so it's interesting because he looks a lot older now than about a year ago. Yeah. Even Master Shinchu cannot recognize him because he does look older. He used to practice about 5-6 hours a day. Ở đó ông ở đằng nhà riêng thì ông tu một ngày 5-6 thời. And I think he's doing that now for the last few months. Ở nhà đây vài tháng rồi, 3-4 months. And she goes to prove, she goes to show to me that the environment you are it really matters. Chứng minh cho quý vị thấy là cái môi trường quý vị tu nó quan trọng lắm. Okay? Because I feel that he's kind of like to travel and like to be comfortable. Ông thầy này có cái tật là ông thích thoải mái, ông thích được người ta thương. He likes to be liked. And
And so he goes to places where people value him and respect him and provide and support him well. Thì ông thích đi mấy cái chỗ mà thoải mái, người ta thích ông, người ta ủng hộ ông nhiều. Okay. Even though he's very clean in that sense, he doesn't ask for money. He doesn't need money because his family supports him. His sister really adores him. That's why she takes care of him financially. Mặc dầu như vậy, thầy đi đâu cũng không có moi tiền Phật tử. He doesn't ask for money from the disciples at all, wherever he goes. But clearly, these places he's been to the past year or so are really not places of cultivation. Rõ ràng là mấy cái chùa mà ông thầy này tới ở năm vừa qua là không phải cái chùa tu hành. And that's why he became physically worse. Thành ra ông có vẻ già nua ra nhiều hơn lúc mà ở tu một mình. So that tells you that these temples don't even practice 5-6 hours a day. Có nghĩa là mấy cái chùa này không tu một ngày 5-6 tiếng đồng hồ. Okay? And there aren't in many places like that temples who practice anymore nowadays. Thật ra bây giờ nó không có bao nhiêu chùa mà tu hành nữa thưa quý vị. Okay, we're very fortunate at Lu Mountain here. We quietly practice, cultivate here. Ta may mắn ở chùa Lư Sơn Từ nhất ta âm thầm mà tu, không có tranh đua với ai. So we don't compete with anyone. The last 10 years, I told them, the other one is a Cambodian monk. Sư kia là cũng là bên Cambodia qua. Knew my father, my late father here. Ông đã tới đây, ông được thầy Ân Hiển là ông thân của thầy đó giúp đỡ ở đây, cho ở đây một thời gian. So he remembered, he came back to pay his respects. But it's unfortunate. I see that. It saddens me because monks are too comfortable nowadays. Thầy thấy là hơi buồn, tại vì mấy người sư bây giờ họ thoải mái quá. They forget about the dharma of the love for people. Họ quên cái pháp người xuất gia đó. It's the dharma of enlightenment. Cái pháp người xuất gia, cái pháp đặc biệt của Đức Phật sáng chế ra đó, lập ra để mà giúp những người xuất gia đắc giác ngộ. Okay. And that means we become a left form person because you really want to cultivate. Có nghĩa mình người xuất gia là cái người tu hành. And yet nowadays the left form people are so comfortable. Hiện rất tiếc bây giờ mấy người xuất gia họ quá thoải mái đi. It's because there aren't many people who want to live the home life anymore. Tại vì không bao nhiêu người muốn xuất gia nữa. It's the truth. Because they are a lot more comfortable at home. Ở nhà thoải mái, tự do. They have freedom and they're comfortable. They do what they want. Họ muốn tự do, họ muốn thoải mái đầy đủ. And so that's why these monks, thành ra những cái người sư bây giờ đó, in order to draw the new left form people, they provide very well for them. Mấy ông sư bây giờ lo cho mấy đệ tử rất là đầy đủ. They give them rooms with their own bathrooms, cái phòng có phòng tắm riêng, pocket money, có tiền, food, clothing, cho áo quần, tiền bạc, đồ ăn. And I'm told that in Taiwan, where my Dharma brother just came back 4 months ago, he was in Taiwan. In Taiwan, you stay at the temple, you only have to work for the temple for 2 hours. Thì thầy biết ở bên Đài Loan á, mấy chùa Đài Loan á, quý vị ở trong chùa, quý vị cần làm việc 2 tiếng đồng hồ một ngày. That's it. Beyond 2 hours, they're gonna ask for you anymore. Beyond 2 hours, chỉ cần làm việc 2 tiếng đồng hồ là xong. So it's like they hold a job when you work for 2 hours. Nước tới cười, họ bây giờ tu, họ phải làm việc 2 tiếng như vậy. And it's too bad because
because that's not cultivation at all. Tại vì cái đó không phải là tu hành. So that's why these famous monks, they don't know how to train the people anymore. Thành mấy cái ông sư mà nổi tiếng bây giờ đó không biết huấn luyện cho học trò. Whereas my master's disciple, ngược lại đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, they learn from my master, học được Ngài Tiến Hóa, and I feel that they're preserving a dharma that my master has at the DRBA group. Đệ tử Ngài Tiến Hóa họ duy trì cái pháp Ngài Tiến Hóa ở cái Vạn Vật Thành, and I see how incredibly wise my master is. Em mới thấy Ngài Tiến Hóa cái trí huệ tuyệt vời. He created an environment, a dharma for them where they can be the shining light of the left-home people, the sangha. Ngài tạo một cái pháp mà khiến cho họ làm cái ngọn đèn soi sáng cho cái tăng đoàn. It's because you go there, you get into their system, they cultivate in order to become enlightened, okay, to become to certify to fruition. Cái hệ thống rất đặc biệt thưa quý vị. Quý vị vào đó đó thì quý vị sẽ họ cho quý vị xuất gia là quý vị có cái hệ thống sẽ giúp quý vị đắc quả vị. Okay. Okay. So my masters, I really admire my master. Thầy phục Ngài Tiến Hóa. And that's why a lot of things we do, thành có nhiều cái chương trình huấn luyện chúng ta đó, it's actually an imitation of their system. Hệ thống gia nó giống như là hệ thống bên kia vậy đó, nó trước bên kia. Except that we alter a little bit. Hệ thống ta đổi một tí, in that they hide behind the four walls. Hệ thống họ là núp sau 4 cái tường, so that they become pure and they become undisturbed by the dust. Thì họ núp sau 4 cái tường để mà họ không bị những cái lục trần nó làm họ phiền não. Okay, so if you can lead a pure system like that, you will eventually certify the fruition. Hay chỗ nếu quý vị làm được như vậy đó, thì quý vị từ từ sẽ đắc được cái quả vị. Albeit it's a little slower. Nếu làm như vậy nó hơi chậm một tí. Okay. Even though you don't have the guidance of good advisors, mặc dù họ không có được cái sự huấn luyện, like in our case, they still eventually will get there. Họ từ từ sẽ tới đó. Okay. Because of the environment, tại cái môi trường như vậy. In contrast to the other temples, okay, nó đi ngược lại những cái trường, những cái chùa khác, where people are so comfortable and have no real awareness of the role of the sangha. Cái chùa khác thì họ không hiểu được cái pháp người xuất gia, thành ra họ quá thoải mái đi. So that's why I commend the DRBA that they are able to preserve my master's dharma. Thành thầy rất là phục bên phía Vạn Vật Thành, họ duy trì cái pháp Ngài Tiến Hóa. Okay. Outside is slightly different. Phía chúng ta nó khác một tí. Outside is that we don't hide behind the four walls with Quỷ Mountain. Với cái Quy Sơn Tự đó, chúng ta núp trong sông bốn bức tường không được nữa. Blue Mountain, we hide behind the four walls. Cái Lưu Sơn Tự này chúng ta núp ở đây. Okay, I've been here for about 10 years now, almost a decade. Thầy tới đây gần 10 năm rồi. And we've been quietly training our people. Sorry? 10 years. About 10 years. 9, 10 years. Going 10 years. Started in 2006, about 9 years. Okay. And we quietly cultivate, train the next generation. Thì chúng ta đã ở đây âm thầm tu
tu luyện và huấn luyện những cái đời sau. Because I see it as a duty to transfer the knowledge to the next generation. Tại thầy thấy đó là cái trách nhiệm của thầy, là phải truyền cái tri kiến của thầy, cái hiểu biết của thầy cho đời sau. So that my master's dharma does not get discontinued, cho tới cái pháp Ngài Tiến Hóa cũng được thất truyền. Okay. And because I feel that if you do it the way that my master set it up in the RBA, it would be not possible for them to get there this lifetime. Tại nếu làm như cái bên hệ thống bên kia núp sau 4 cái tường đó, thì họ không thể nào đạt tới cái cảnh giới Ngài Tiến Hóa được. It was not possible for them to reach my master's level. Therefore, they won't be able to propagate it. Okay. Why not? Tại sao không được? Does anyone know? Biết tại sao không được không? I saw. That's why we have to go. That's why Wave Mountain happens, because we cannot stay here. We're not supposed to stay here. Tại vì bởi vì quy sơn thượng mới được gửi tới cho chúng ta, tại chúng ta không có quyền ở đây. Okay? Why not? Yes, Vicky. Master, is it because we have to propagate the Dharma? Yes, we have to propagate the Dharma. We have to go to Europe. Yes. And South Korea. Đúng rồi, mình phải truyền pháp, mình phải đi Âu Châu, mình phải đi Đại Hàn. Why? I tell you why. Nói cái vị nghe, tại sao? If you stay behind the four walls, you are pure. Cái vị núp sau 4 cái tường đó, thì cái vị thanh tịnh hơn. Okay? You're not tempted by the sound, the forms, the tastes, and so on. Cái vị ít bị cám dỗ, bị chi phối bởi cái sắc, bởi cái âm thanh. Here you have to listen to, whether you like it or not, mariachi music. Ở cái vùng Rosemead là chúng tôi, cái vị thích không thích, muốn không muốn, phải nghe cái nhạc mễ tề cờ. I swear to it, when I first came here, our neighbor back here would have mariachi on every Tuesday. Okay, cái ông lúc mà thầy mới tới đây đó, là ngày thứ ba nào cái ông láng giềng sau lưng mình đó, cũng bật cái nhạc lên âm ồ cả ngày luôn. Okay. Now we move to Wave Mountain. Our neighbors across the street have music until midnight. Every day. Chúng tôi mà dời tới Quy Sơn Tự thì cái ông láng giềng bật nhạc lên tới 12 giờ đêm mỗi ngày. Every single day without fail. So I assure you, here you cannot be it's not possible to hide behind the four walls. Tại quý vị thấy đây mình thể trốn trong 4 sau cái tường được. You go to CTTB, they enclose in that compound. That's it. You have this buffer between you and the neighbors. Quý vị biết Vạn Nguyệt Thành họ có 500 mẫu. Okay, thành từ cái của họ tới người láng giềng đó, nó có một mảnh đất rất là xa. Okay, that's by design, by the way. Họ sướng như vậy đó. And that's why they really can really hide behind the four walls. Okay, là họ có thể lánh xa được cái thế giới bên ngoài. Whereas here we can't. Ở đây chúng ta làm không được. Okay. Yes, now it's true. Now on Tuesdays, once in blue moon, we have mariachi music. Okay, but not that often anymore. Thì thật bây giờ Lưu Sơn Tự chúng ta rất là thanh tịnh, rất là yên lặng. Okay, and that's why we had to have Wave Mountain. Bởi chúng tôi phải cần cái Quy Sơn Tự như vậy. Because it's a reminder that we're not supposed to be behind the four walls. Nhắc là chúng ta chúng ta không có quyền núp sau 4 cái bức tường. Because behind the four walls, nếu quý vị núp sau 4 bức tường đó, you have fewer afflictions, quý vị bớt phiền não hơn nhiều.
But the drawback is cái khuyết điểm là gì? Having few afflictions will not make you become a Mahasattva. Quý vị mà bớt phiền não sẽ không giúp quý vị trở thành vị Đại Bồ Tát được. You realize that? If you are afraid of afflictions, you will never become a Mahasattva. Quý vị mà sợ phiền não, quý vị sẽ không bao giờ đắc được thành cái vị Đại Bồ Tát được. Yes, sir. Wasn't the idea to not be afflicted by the afflictions? When you're afflicted, all the afflictions are there, but it just doesn't matter. In principle, yes. The question is, isn't the idea, isn't this about not getting afflicted? Yes. Okay? The answer is yes, in theory. Cái này đúng. Câu hỏi là không phải là mình tu để mình không bị phiền não là sao? Thì nó đúng, trên lý thuyết phải như vậy. The goal is not become afflicted. That's correct. Mục tiêu chúng ta là không bị phiền não. How is the question? Cái vấn đề là làm sao? Okay? If you do it like the DRBA system, nếu quý vị làm theo hệ thống này, you hide yourself so that you isolate yourself from afflictions. Cái hệ thống họ núp sau 4 tường đó, thì quý vị họ không bị phiền não. It's equivalent, it's similar to you going to the mountain, isn't it? Nó tương tự như quý vị lên núi ở vậy đó. Okay? It's very similar. Okay? If you do that, it takes a long, long time. 4 thì rất là lâu khi mình mới được. Okay? Because you cannot see your own afflictions. Tại quý vị không thể tự thấy cái phiền não mình được. You see? I give an example. My late father has a tendency to get angry. Cái việc trước ông thân của thầy hay giận lắm. Okay? And so we used to make fun of him. Con cái nó chọc ông. He says, Dad, you're losing your temper again. Lớn tuổi rồi đúng ngán ông đâu. Thì thấy gặp ông, nhìn ông này, bố ơi, bố đang nổi giận. No, I'm not angry. Ông không trả lời ngay lập tức, lần nào ông trả lời đâu. Không, tôi đâu có giận đâu. That's precisely my point. You cannot see your own afflictions. Mình không thấy được cái phiền não của mình. So that's why you have, if you sit by yourself, it takes a lot longer before you can see it. Tại cái việc mà tu một mình đó, cái việc đợi rất là lâu mới thấy được, right? Eventually it dies down. Okay? But if you're with someone who bothers the heck out of you, ngược lại, cái việc ở chung một cái người mà nó khiến cái việc nó nổi khùng mỗi ngày luôn. Okay? Can you deny you're afflicted? Cái việc có thể tránh được cái phiền não mình không? Okay? And if you don't run away, mà cái việc không có bỏ cuộc, không có bỏ chạy, then you can fix that affliction a lot quicker. Quý vị có thể giải quyết cái phiền não nó lẹ hơn nhiều. I just brought out 2 ways to deal with the affliction or to get there. Nên thầy giảng cái vị biết có 2 cách mà tới đó. One way is to withdraw from the world, một cách là rút lui. Okay? Avoid all contact. Okay? Rút lui, tránh hết tất cả mọi sự. And you let it settle down, cho nó vắng. Okay? Remember the story of a guy who says he's been meditating. Nhớ câu chuyện một cái ông thiền sư, ông ngồi thiền. And one day he says, I got it. Ông nói tôi hiểu rồi. Okay? So put up a sign, bỏ cái bảng đó là the mind as cold as the ashes. Cái tâm tôi giống như là tro rồi. Okay? And not until the Bodhisattva, one year Bodhisattva came along, he realized, no, it's not. You still have embers in it. He couldn't see it, that's all. Sau này câu chuyện mới nói là Quán Thế Bồ Tát tới mới thử cho ông thấy là ông vẫn còn tí xíu lửa trong cái tro mà ông thấy thôi.
See, that's the nature. That's why it takes even a lot longer than that for him to get there. Thành ra nó rất là chậm. You see that? If you isolate yourself, you let the embers dry. You let the embers go out by themselves. But it takes a long time. Cái vị mà tránh xa xã hội, thì cái vị ngồi yên một mình đó, thì cái vị từ từ cái lửa trong cái tro cái vị từ từ nó sẽ hết. Okay? Whereas if you are with people who drive you crazy every day, ngược lại cái vị cứ gặp cái người ta mà khiến cái vị điên cái đầu mỗi ngày đó, what do? You pour water in it, right? Thì đương nhiên mình đổ nước sao mình mà chịu được? That's what you do. That's the other approach. Does it make sense? Then if you pour water in it, then you cannot get afflicted anymore. Okay? Quý vị thấy không? Nếu mà mình bị phiền não thì quý vị mà biết mà chịu không nổi thì phải tìm cách mà lấy nước mà đổ để nó cho nó tắt cái lửa đi, thì tự động quý vị hết phiền não. Thì quý vị thấy cách thứ nhì nó lẹ hơn nhiều. It's a lot faster the second way. Okay? Another way, another different, một cách khác nữa, is that if you isolate yourself, cách thứ nhì, cái vấn đề phương diện thứ nhì, nếu quý vị mà lánh xa xã hội, okay, you go to the mountain, you go to the valley and isolate yourself, okay, the disadvantage, cái việc tránh cái xã hội, okay, thì cái khuyết điểm là gì? Is that you will not be able to develop kindness and compassion. Cái việc tránh xa xã hội thì quý vị không thể nào phát triển được cái từ bi của quý vị. And you need that to become enlightened. Và quý vị cần cái đó mới có thể giác ngộ được. Okay? That's a drawback, huge drawback. And cái khuyết điểm ấy. So that's why for the people who really have no guidance, thành ra những cái người mà thiếu cái sự hướng dẫn, they're better off in the ERBA environment, thì họ trong hệ thống Phạm Ngọc Thành họ thành công được. Okay. But we are different. Chúng ta khác ở chỗ là we have Way Mountain, như là có cái Quy Sơn Tự, so that we go back and forth. Chúng ta đi lui đi tới đi lui. You see it right there, 5 minutes away, 5 phút thôi. So will we times where we go back, withdraw to Blue Mountain, có nhiều lúc mình tới rút về lại Lưu Sơn Tự, mình tĩnh tâm lại. Okay. And so we have a combination of both chaos and quietude. Thì chúng ta bây giờ có hai cái chùa, thành nó gần nhau để quý vị có cái hai môi trường nó khác nhau. Một bên thì nó náo động, một bên thì nó thanh tịnh. Even my Dharma brother came here. Ông sư đó mới tới nói, he says your temple has changed so much. Ông nói cái chùa nó thay đổi nhiều lắm. He says so much more adorned, rất là trang nghiêm, rất là trang nghiêm, giống như cái chùa. Only a Buddha hall looks like a Buddha hall. Thầy nói là chỉ Phật điện là giống Phật điện thôi. But the outside it still looks like a very embarrassing place of cultivation. Ở ngoài nhìn mà thấy mắc cỡ dễ sợ lắm. All right? Does it help? So that's the difference. Quý vị thấy từ từ mình mới lòi ra cái vị thế. You see, as the past 9 years, text keeps on correcting me. 9 years, okay. I exaggerate a little bit. I tend to exaggerate. He's still fighting me. Cái ông này nhất định cãi chứ thiệt. That's 2010. Why did 2010? No, 2008, 2009. I started in 2005, and I taught for about 2 years, 2 or 3 years. Yeah, why not 2009? Yeah. 2010 is when the temple was officially transferred to me title-wise. And then 2009 was offered to me. Okay. It was a year after I came here. So 2008 approximately. Okay? That's how I remember it. Whatever you say. Yeah. I had to be here for a year before my mother realized the Dharma is for real.
and then offered the temple to me, and then I said I will wait for a year for your family to have objections for you to think about it. Okay, so that's why I received the temple only a year later as my condition. Okay, so it took her 2 years to tie me down to this temple. That's why it happened. Okay. Anyway, so it's interestingly, I have a chance to observe both systems. Ta thấy cái kinh nghiệm thầy nó cũng khá thú vị lắm. Thì có thấy được cái hệ thống vạn thành. I saw the DRBA system where you hide behind the four walls. Thì cái hệ thống bên kia, I was there for 4 years. I saw how they operate. Ở đó 4 năm trời, thấy cái họ tu ra sao. And the one thing I remember, I was very unhappy. Thì chỉ nhớ lại là 4 năm đó rất là phiền não. And I was unhappy because I received no guidance whatsoever. Thì rất là phiền não. Tại vì thầy không được hướng dẫn gì hết. I gave up my prior life to receive training, and no one really trained me. Thầy lúc trước bỏ cuộc đời trước á, tại gia để vào làm tu á, để mà được huấn luyện, mà không ai huấn luyện hết. I was very unhappy about that. Okay. To me, it's false advertising. Đối với thầy, cái đó là quảng cáo sai lầm. Okay. My master said, as soon as I came, lúc mà thầy xuất gia một cái, to follow my master, để theo Ngài Tiến Hóa mà học. 4 months later, he died. 4 tháng sau, ông chết. And then he said, my disciples' job is to train the next generation. Elder monks and nuns supposed to train the younger monks and nuns. Thì thầy Ngài Tiến Hóa mới nói á, là mấy cái người sư trưởng á, mấy ông sư huynh mà lớn á, thì phải dạy những người trẻ mới sau này. That's why I stayed for 4 years, hoping to be trained. Mình thấy mà ở đó 4 năm để được dạy. Okay, and it didn't come. That's why I ended up leaving. That's one of the main reasons. Cái duyên nó khiến thầy 4 năm sau phải đi. Okay, so I saw that, and I observed how the last 3 years, our temple is changed through the Love People's training. Sau đó 3 năm vừa qua thì thầy mới chú ý thấy cái sự khác biệt về cái chương trình huấn luyện của người xuất gia của chùa mình. It's quite different from the DRBA. Nó khác bên Hàm Vận Thành nhiều lắm. Okay, and that's why now we're embarking on a next phase. Chúng ta qua cái giai đoạn tiếp theo, where we have more means to train you. Cái giai đoạn này còn có nhiều cái cơ hội để giúp huấn luyện quý vị nhiều hơn nữa. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? So I feel we're very blessed. Nói tóm lại thì cảm thấy là chúng ta rất là có phước. In that I saw that my same Dharma brother, same year, thấy một cái ông sư huynh mà cùng một năm, and what they become, thấy ông trở thành Hinayana, một cái người tu pháp nguyên thủy. It's not my master's dharma at all. Không phải cái pháp Ngài Tiến Hóa dạy chúng tôi. Okay, and that's unfortunate because he didn't have the proper guidance. Tại vì cái pháp trước mắt đó rồi đó, we've been transmitted the 42 hands and eyes. Chúng tôi cùng được truyền thủ nhạc. Okay, he's received transmission way before I did. Ông được cái truyền thủ nhạc trước khi được truyền đó, mấy năm trước rồi. And they really like him. Cái hệ thống vào người ta rất là mến ông này. Okay. When he left, they were unhappy about the fact they left. When I left, they were very happy I left. Và cái ông Quả Phong này, khi mà ông bỏ đi, họ buồn dễ sợ lắm. Thầy bỏ đi, họ mừng dễ sợ lắm. Okay. And that's what they have. Right now, I see a monk who's
basically practicing Hinayana. Bây giờ thấy một cái người, cái pháp đài, học được cái truyền đại pháp mà tu theo cái pháp nguyên thủy. It's sad. Okay. All right. And you can talk all you want. Nói cho cũng vô ích thôi. Because what matter is your samadhi level. Coi thử cái định lực quý vị tới đâu. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So we're very, very, very fortunate. Tôi cảm thấy chúng ta có phước dễ sợ lắm. To have a lot. Because it said never forget about who we are. Thầy nhớ cái gì, đừng bao giờ quên đó. Chúng ta là gì? We are cultivators. We are, I like to say, true cultivators. Thầy hy vọng quý vị nhớ lại là chúng ta là người chân tu. Okay? All right. Dậm chân tại chỗ. I'm sad to see that he's been making no progress at all. Studying by himself, cultivating by himself. 5 năm trời tu mà không đi tới đâu hết. Thầy thấy cái thầy này so thầy gặp cách đây 1 năm với tụi con nó khác. Bề rạc dễ sợ, vậy quá bề rạc. Không thể thấy cái định lực không có lên. Xuống. Người bây giờ phiền não vậy mà. What happens when you travel? Khi quý vị đi du lịch, you become scattered. It's very easy to become scattered. Đi du lịch rất dễ mà cái tâm nó dễ bị tán loạn. And that's what he is right now, scattered. Cái tâm bây giờ tán loạn vậy sao? That's why he looks so much older. Bây giờ cái nét nó già vậy sao? Okay. All right. You know, in contrast, I see you become looking younger. Ngược lại, nhìn thấy quý vị càng ngày càng trẻ rồi. That's what I gauge. How I gauge you. You can talk all you want. Nói, còn thầy nhìn cái mặt cái thì biết rồi. Oh well. So we're very, very blessed. Count your blessings, and quý vị đừng có coi thường cho nó. Quý vị có phước vậy sao? We are so blessed because these people go through their lives and are basically wasting the opportunities. Quý vị thấy không? Tôi gặp một ông đại tổ sư được truyền cái đại pháp. He met with a great patriarch. One of the most brilliant patriarchs in the history of Buddhism. Ngài Tiến Hóa là một vị đại tổ sư, một vị tổ sư mà rất là đặc biệt trong lịch sử Phật giáo. He's like top tier, top 0%, 0.001% of the lineage, of that lineage. Đây là một cái vải đại tổ sư, hiếm có dễ sợ lắm. Gặp được vị đại tổ sư, he met with the great grand master, and then he received the transmission on the great Dharma transmission, được truyền cái đại pháp. Okay, and he received all the support, được đủ tất cả sự ủng hộ để mà tu, from his family to support his cultivation, ủng hộ được gia đình ủng hộ để tu thôi, không cần làm gì hết. And yet, it's going nowhere. Mặc dầu như vậy, không đi tới đâu hết. Yes, sir. Why don't you tell him to move here for a while? What? Why don't you tell him to move here for a while? No. He thinks he's better than me. Yeah. Or at least same level at best. I'm at best the same level he is. Yeah. Question is, why don't you tell him to move here? I did offer him. You did? Yeah, when he says, I only want to work 2 hours. That's his requirement. Ông nói là the question he had is that I invited him to here. I said, we are Dharma brothers. You always have a room here in my temple.
always. Thầy nói là thầy mời ông tới này, ông là sư huynh của tôi. Khi nào tôi để cái phòng cho thầy hết đó. Okay. Ông trả lời nó là tôi tới điều kiện tôi là tôi làm việc 2 tiếng thôi nghe chưa? Okay. Corrupted by the Taiwanese. Vì cái tụi Đài Loan nó phá, nó vọc, hư. That is really disappointing. I think that's really disappointing. It goes. It's not. It goes to prove to you, to show to you that it's very, very difficult. It's not that easy. You have all the conditions. You have one more thing that's missing. It doesn't make it. Quý vị thấy không? Có những điều kiện còn thiếu một cái điều cuối cùng. What's missing? He has 4 walls. His house. He doesn't need to see anyone. Cái nhà ông ở nhà không cần gặp ai hết đó. Even his neighbors and the female neighbor came over to say hello. He said, no, don't come near me. Ngay cái người láng giềng phụ nữ mà tới nói chuyện, ông tới qua gửi chuyện ông nó không được. Tôi là không nói chuyện đàn bà. Ông kỹ như vậy đó. That's how careful he is. He told me. Okay. And what's lacking? Thiếu cái gì? What's lacking? Humanity. Kindness and compassion. He lacks. Yes. Affliction. He lacks affliction. Thiếu phiền não. Yes. Blessings. Phước. Yes. What kind of blessings? It's a special kind of blessings, Julie. Yes. Discriminating mind. What's lacking? Anyone? Yes. He doesn't have good no advisor. He lacks faith in a good no advisor. That's the blessings he misses. Thiếu cái gì? Thiếu cái lòng tin với thiền tri thức. He met a great no advisor in Master Hsuan Hua. Gặp một người đại thiền tri thức là Ngài Tiến Hóa. Didn't really have faith in him. Vẫn thiếu lòng tin như thế. See that? Not just anyone. It's the great Master Hsuan Hua. He really didn't believe in it. Vẫn thiếu cái lòng tin như thế. So how do I know that? Làm sao thầy biết được? He told me. He said that when he was in trouble, khi mà ông bị lâm nạn, he thought of quitting, nghĩ là bảo người xuất gia trở về hoàn tục lại. He thought of leaving the system. Muốn bỏ đi. Okay. How do I know he didn't believe in Master Hsuan Hua? Tại sao thầy biết ông tin Ngài Tiến Hóa? Because he prayed to Earthstor Bodhisattva or Wanyin Bodhisattva, not Master Hsuan Hua. Quý vị thấy không? Lúc mà ông bị lâm nạn, ông bị cái khủng hoảng tinh thần đó, ông mới cầu cứu ai? Cầu cứu Địa Tạng Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, không cầu cứu Ngài Tiến Hóa. The faith is not there. Cái lòng tin nó chưa có. So you lack the faith, the blessings that enable you to have faith, develop faith in a good no advisor. Cái việc không đủ phước để mà có thể phát triển cái lòng tin với người thiền tri thức đó. Okay? Thì cái việc không thể nào được dạy. If you don't have that kind of blessing, you cannot be taught. You will not believe it. Cái dạy cái việc không tin. All right? Yes. Master, will you invite him to the Shirura exhibit? Yeah, I invite him, but he invited him a couple of times. He said, yeah, I come when I can. So the question you should be asking, how do you develop faith in your good no advisors? Đừng cái việc phải hỏi thầy ngay lập tức. I'm running out of time. Hết thì giờ rồi. This is important. Okay. How do you develop faith in your good no advisor? Làm sao quý vị phát triển được cái lòng tin với thiền tri thức? How do you develop it? Yes. Ask for help from your good no advisor. Ask for help. Hỏi được giúp đỡ. Anyone?
Anyone else? Yes, Alan. Observe your good advisor. How does observing develop the faith? Làm sao mà quan sát mà mở lòng tin được? Xiển trần, how do you develop it? Do not give up. Đừng có bỏ cuộc. Master Xiển Jie, how do you develop it? Work your ass off. Yes. Làm việc cho tới chết luôn. Exactly. Serve him, not the Dharma. Serve him. Thầy dạy mình cái đại pháp. I just taught you a great Dharma today. Only in Mahayana. You serve your master. Cái vị muốn phát triển cái lòng tin của thiện tri thức, cái vị phục vụ cho thiện tri thức. That's what it takes. I'm supposed to teach you that when I would explain Avatamsaka Sutra. Cái pháp đó là pháp thầy dạy cái vị khi mà thầy tính dạy cái việc pháp đó khi mà giảng kinh Hoa Nghiêm đó. But today, because of my sadness and seeing such a waste of humanity, I show it to you. Ngày hôm nay tôi thấy cái chuyện, tôi thấy hơi phiền não, thấy phí của một cuộc đời của mình. Such a waste. Becoming a monk and wasting your life like that bothers me. Có duyên được xuất gia, được đủ những cái đó, mà còn thiếu một cái cuối cùng. Still one thing, ingredient missing. Thiếu một cái nhân liệu. Okay? Faith in your good no advisor. Thiếu cái lòng tin ở thiện tri thức. Okay? You serve your good no advisor. Phục vụ cho sư phụ. Okay? So naturally by serving, khi mà phục vụ tự động mình không có hoài. You serve. You naturally don't ask why anymore. You don't serve. You don't have the habit of serving. Why? Why you ask me to do that? Cái vị mà không biết phục vụ sư phụ, cái chuyên môn là sư phụ biểu sai làm cái gì đó. Tại sao thầy bắt tôi làm như vậy? That's, you ask, you talk back because you lack faith. Cái vị hỏi, cái vị nói ngược lại. Okay, cãi lộn là tại vì cái vị thiếu cái lòng tin. Isn't it beautiful? It's very simple. You serve. Okay? And during the process, you serve and you ask, why the hell am I doing this? It doesn't make sense. He sounds like an idiot. He looks like an idiot, acts like an idiot. Why do I need to do this? And it's because eventually when you solve those issues internally, then you have pure faith. Does it make sense? Thì vì thế ông sư phụ sai làm, cái tâm nó nhảy tưng nói, tại sao ông hỏi cái chuyện làm vô lý dễ sợ? Ông trong người kỳ cục. Hỏi làm chuyện vô lý không mà sao mà tin tôi làm được? Sao mà cái chuyện tôi chịu được cái chuyện này được? Một cái vị giải quyết được cái vấn đề đó thì cái vị sẽ phát ra lòng tin chân thật. Okay? It takes time. Instead, you serve yourself. Mình sẽ ngược lại. Người ta chỉ quý vị là thường, người phàm phu chỉ là tự phục vụ cho mình thôi. You come first. Quý vị là trước hết. Cô Thân Hương này rõ ràng chỉ muốn đi Tây Phương Cực Lạc chứ không muốn nghe gì hết. It's clear there's a woman here only wants to go to the Pure Land. Says, oops, he's talking about something else but the Pure Land. Cái ông sư mà nói gì mà không phải là tịnh độ và đi Tây Phương Cực Lạc là khỏi muốn nghe hả? Yeah. All right, we stop here today. We'll come back in 5 minutes to do the lunch offering. Chúng ta ngừng lại ở đây. 5 phút, nghỉ 5 phút, xong trở về cúng ngọ.